Tham kiến hoàng thượng. Người đâu? Ở vườn sau. Cố lên. Đồ lừa đảo. Vậy mà còn dám quay lại. Cái gì đây? Ngươi ở lãnh cung trồng trọt. Nói nhảm, bây giờ hạn hán, bách tính đều thiếu lương thực. Ta thử nghiên cứu vài loại hạt giống mới, xem có thể trồng được không. Nếu thành công, phổ biến ra ngoài, bách tính chẳng phải sẽ có nhiều đồ ăn hơn sao? Ngươi một nhà đầu lãnh cung, vậy mà lại lo cho chúng sinh. Ta với người một tên chỉ biết lừa gạt tiền tài, có gì hay để nói chứ? Không trả tiền thì mau cút ra ngoài, đừng làm ảnh hưởng ta làm việc. Làm gì? Thị vệ gì chứ? Ngươi chẳng phải là thống lĩnh thị vệ bên cạnh hoàng thượng sao? Trước đó muốn trộn thân cho ta, bây giờ lại xem ta là thị vệ. Thôi được, chậm trước mặt ngươi, đóng giả thị vệ thì đã sao? Buông ra. Ngươi đừng nói là hết bạc rồi, lại muốn dùng Mỹ Nam kế với ta đấy nhé. Ta cảnh cáo ngươi, ta hết tiền rồi, một đồng cũng không còn. Nếu ta muốn ngươi, cần gì phải dùng Mỹ Nam kế? Ý ngươi là gì? Ngươi làm gì vậy? Thả ta xuống. Nói cho ngươi biết, đây chính là ngươi tự chui đầu vào giọng. Mau trả tiền cho ta, mau buông ta ra. Trả tiền. Buông ra. Đồ đàn bà điên. Ngươi tuổi con chó hả? Ngươi không trả tiền, ta cho ngươi tiêu đời. Trong hoàng cung đại nội này, ngươi dám tùy tiện hại người thử xem. Ta không dám động ngươi, nhưng ta sẽ bẩm báo hoàng thượng để người xử lý ngươi. Được thôi, ngươi cứ đi tìm hắn. Ngươi bất quá cũng chỉ là một tên thị vệ đầu lĩnh, ngươi còn dám láo xược. Chẳng lẽ ngươi không sợ hoàng thượng sao? Dĩ nhiên là không sợ. Ngươi và tên tổ hoàng đế kia là huynh đệ kết nghĩa. Theo thần điều tra được, bên cạnh mộ Vân Tịch chỉ có một cung nữ bồi giá tên là Trức Ngọc, chứ không có tiểu tịch tử nào cả. Ngươi ở lãnh cung làm việc mà lại ngang ngược như vậy, thật không hiểu quy củ. Mộ Vân Tịch dạy dỗ các ngươi kiểu gì vậy? Ta nói sao hắn lại to gan như vậy, thì ra là có mắt như mù, không biết thân phận thật sự của ta đây. Ngươi cười cái gì? Ngươi gặp chuyện rồi đấy. Mau trả tiền cho ta, còn phải bồi thường cho ta 1.000 lượng tiền tổn thất tinh thần. Chuyện của chúng ta mới coi như xong. Làm gì vậy? Buông ta ra, đừng động. Tên vô lại, ngươi biết ta là ai không? Ngươi dám ngủ với ta hả? Ta mệt rồi, đi ngủ thôi. Được. Mấy ngày nay vì chuyện hạn hán, hoàng thượng đã mấy đêm không ngủ ngon rồi. Xem ra tiểu tịch tử này quả nhiên có chút bản lĩnh, lại có thể khiến hoàng thượng an tâm ngủ được. Được lắm, bao nhiêu năm rồi? Thực phẩm, hạt giống, thời tiết, dược phẩm. Không gian này, nói lợi hại thì cũng lợi hại, nói vô dụng thì cũng vô dụng. Ta muốn bên ngoài lãnh cung lắp đặt một lớp lưới bảo vệ, không cho tên đồi bại kia vào nữa, nhưng mà không tìm được dụng cụ. Nương nương, tôi vừa ra ngoài phơi số lúa mì trồng lần trước, mấy ngày nữa là có thể xay rồi. Không được, hôm nay trời sẽ mưa.
không thể phơi lương thực. Chiếc Ngọc mau cùng ta đem lúa mì vào nhà. Nhưng hạn hán đã lâu như vậy, sao có thể mưa được? Nương nương. Chữ viết này sao quen thế nhỉ? Mùi vị này là rượu nho. Chẳng lẽ Mộ Vân Tịch chính là tiểu tịch tử? Tâu hoàng thượng, hiện nay giá lương thực ổn định, oán hận trong dân chúng tuy lắng xuống, nhưng hạn hán này nếu kéo dài quá lâu, lương thực e rằng cũng sẽ cung không đủ cầu. Vẫn không thể đoán được. Triệu đại nhân, Đông Cương Quốc rốt cuộc khi nào mới có mưa sao? Đại thần Đông Cương Quốc, nếu không cho lê dân bách tính một câu trả lời, dân đoán vẫn sẽ tích tụ ngày càng sâu. Gần đây không có mưa. Ngày 29 tháng 7 sẽ có mưa, vậy sao? Không bằng xem cái này. Ngày 29 tháng 7, đó chẳng phải là hôm nay sao? Sao có thể như vậy được? Hoàng thượng, thần mạo muội hỏi một câu. Tờ giấy này là do ai viết? Một nữ tử viết 2 ngày trước. Nữ tử sao hiểu được thuật xem sao, xem gió đoán mưa? Thần dựa vào kinh nghiệm nhiều năm phán đoán, hiện tại không có bất kỳ dấu hiệu nào cho thấy sắp mưa. Nội dung trên tờ giấy này thật nực cười. Hoàng thượng, thần lấy mạng ra đảm bảo, không chỉ hôm nay không có mưa, mà 10 ngày tới cũng không có dấu hiệu sắp mưa. Kính xin hoàng thượng đừng tin lời yêu ngôn. Vậy mà trời thật sự mưa rồi. Diệu kỳ, không chỉ đoán đúng, mà ngay cả thời gian cũng không sai chút nào. Đúng vậy, đại thần Đông Cương Quốc, ta rõ ràng đã tính toán rồi mà, sao có thể mưa được? Ta nói chứ, lần này có mưa rồi, chúng ta được cứu rồi. Tam hoàng thúc, sao ta lại không biết? Mộ Vân Tịch khi nào lại biết xem cả thiên tượng vậy? Nàng ta rốt cuộc còn điều gì bất ngờ mà ta không biết nữa? Cái túi thơm xấu xí quá. Sao lại có thứ xấu xí như vậy chứ? Hoàng thượng, tiểu tịch tử ở lãnh cung kia kỳ thực chính là tuy ta thấy Mộ Vân Tịch tiện nhân phụ bạc kia rất đáng ghét, nhưng thứ này so với bức tranh Nguyên Ương năm xưa ạ tặng huynh, đúng là một trời một vực. Người không nói thì chẳng ai bảo ngươi câm đâu. Ngươi chắc chắn đây là đồ của nàng ta. Hồi hoàng thượng, quả thật là nô tài tận mắt nhìn thấy túi thơm này chính là từ trên người Mộ Vân Tịch rơi xuống. Hơn nữa kiểu theo này, ngoài nàng ta ra không ai có thể thêu xấu hơn nàng ta được. Quả thật rất xấu. Chiếc ngọc, số lưu huỳnh trước đây ta bảo ngươi phơi, đã cất kỹ chưa? Nếu bị ẩm thì túi thơm của ta sao lại ở chỗ ngươi? Đừng có động tay động chân với ta. Có biết nam nữ thụ thụ bất thân không hả? Người rốt cuộc là ai? Là Mộ Vân Tịch hay là tiểu tịch tử? Đậu phộng, hắn khi nào biết được? Quả nhiên người thật sự là người đó.
Hà bao thêu sống như vậy, cũng chỉ có ngươi có thể xem nó như bảo bối. Ngươi không hiểu, đây chính là ta mấy tháng trước cùng Trức Ngọc lần đầu học thêu thùa. Khó khăn lắm mới thêu được 2 cái. Lần đầu học thêu thùa, tiêu rồi. Nguyên chủ cầm kỳ thi họa, nữ công gia tránh, cái gì cũng tinh thông. Nửa năm trước, trong lãnh cung trời đông giá rét, tay ta bị tê cóng, không thể thêu thùa được nữa. Học lại. Làm gì? Đều biết ta là ai rồi, còn động tay động chân. Ngươi muốn rời khỏi hoàng cung là vì thần vương sao? Có quan hệ gì với hắn? Ngươi thật sự không nhớ? Mặc kệ ta có nhớ hay không, trả lại cho ta. Của ta rồi. Ngươi vừa rồi không phải còn nói ta thêu hạ bao xấu sao? Ngọc bội này không phải ta. Cất kỹ, đừng mang đi cầm nữa. Ngươi trước đây sao không nhận ra? Ngọc bội này thế mà lại là Long Văn. Cầm ngọc bội hoàng thượng ban cho ngươi, ở đây khoe khoang với ta, cho thấy ngươi với hoàng thượng quan hệ tốt lắm vậy. Muốn lấy lòng hoàng thượng không dễ. Đợi bà đây phát đạt, nhất định sẽ có quả ngon cho ngươi ăn. Hoàng thượng, đây là Mộ Vân Tịch, lãnh cung nữ lãnh cung đưa tới. Đây là cái gì? Nói là nương nương gánh hết tội danh hạn hán lên người mình, đồng thời dâng lên biện pháp tái thiết sau thiên tai và phòng ngừa. Hồ đồ! Sao có thể để nàng gánh trách nhiệm? Trẫm sẽ tự mình ban bố chiếu tội kỷ, chiếu cáo con dân của trẫm. Đại hạn là do trẫm đức hạnh không đủ, an ninh lương thực, thoái hóa đất, trung hòa carbon. Đây là sách nào? Ghi toàn từ gì đâu? Hoàng thượng nếu không biết, nô tài lại càng không biết. Nhưng Mộ nương nương vốn đã có rất nhiều ý tưởng kỳ diệu, nàng chủ động gánh trách nhiệm lại hiến kế như vậy, có nói muốn gì không? Nương nương nói phần thưởng lần trước vẫn chưa bàn bạc kỹ, cộng thêm lần này, nếu hoàng thượng long nhan đại duyệt, có thể thưởng cho nàng một ít vàng bạc châu báu không? Ít nhất 3 vạn lượng hoàng kim. 3 vạn lượng. Còn muốn dành dụng tiền xuất cung, đã mất trí nhớ rồi. Vậy nàng lên kế hoạch chu toàn như vậy, muốn xuất cung, rốt cuộc là vì ai? Nào chỉ 3 vạn lượng. Nương nương còn ở lãnh cung lập ra cái gì mà lãnh cung quầy ăn vặt, hình như còn rất được hoan nghênh, cũng kiếm được kha khá tiền. Cái gì? Nàng ta còn dám buôn bán trong cung? Trẫm quả là để nàng ta quá nhàn rỗi rồi. Truyền chỉ, tối nay gọi vị kia ở lãnh cung đến. Thị tẩm. Dạ. Ta cũng muốn một cây. Nào, xếp hàng. Còn của ta nữa, xếp hàng. Đều có, ta muốn cái đó. Lần trước liên lạc ra khỏi cung làm việc thái giám không được, lần này liên lạc với quản sự mama, yêu cầu giá lại quá cao, 5 vạn lượng. Ta phải nghĩ cách khác mới có thể nhanh chóng kiếm lại tiền. Xếp hàng lâu như vậy, lại còn nhiều người như vậy, cây kem này thật sự ngon đến vậy sao? Còn nữa, vị bạch đào cho ta một cây, ta cũng muốn. Vị bạch đào đưa cho ngươi. Cẩn thận cầm nhé. Ta cũng muốn. Ngọt quá. Hoàng thượng, mũ vi thần không sạch sẽ, e rằng làm bẩn tay ngài. Trẫm đội mũ của khanh trông đẹp, hay là bây giờ đẹp hơn? Hoàng thượng là thiên tử, sao có thể đội mũ của vi thần? Đương nhiên chỉ có Long Mão mới xứng với ngài. Quả nhiên chỉ có nữ nhân đó mới không biết điều. Liên công công, việc Triệu Phi Tần bị thất sủng ở lãnh cung thị tẩm là lần đầu tiên nô tài gặp trong suốt hơn 30 năm ở trong hoàng cung. Thánh tâm khó lường, lo nhiều việc làm gì, cứ làm theo là được. Nhưng mà Long Liện này vào lãnh cung e là sẽ xúc phạm đến Thái hậu. Hoàng thượng cũng không nói phải đón theo nghi thức nào. Nói về vị nương nương ở lãnh cung này không có danh phận,
Nhưng nàng ấy lại là thái tử phi, được hoàng thượng cưới hỏi đàng hoàng. Đồng vị hoàng hậu, thái hậu rất lo lắng cho đời sau của hoàng thất, đúng lúc làm vừa lòng thái hậu. Đi thôi. Gần đây kiếm được không ít tiền. Cái này cho ngươi, tạ ơn nương nương. Nương nương, Liên công công đây là... Nương nương đại hỉ, hoàng thượng đêm nay triệu người đến thị tẩm. Nương nương, ta chỉ vì muốn bảo toàn tính mạng mới lấy lòng hoàng thượng. Nhưng hoàng thượng sao lại đột nhiên cho tôi thị tẩm? Nương nương, trưởng sự mama đã ở Khôn Vũ Điện đợi hầu hạ người tắm rửa rồi. Chiếc ngọc mau, đỡ bổn cung dậy. Đây là... Nương nương, đây là phượng thể bất ăn. Bổn cung có lẽ là ăn quá nhiều đồ lạnh. Đừng lo lắng, chiếc ngọc mau dìu bổn cung vào thay y phục. Được. Nương nương, phúc khí to lớn này bản cung phải tiếp được. Ta phải đi thị tẩm. Liên công công, vị nương nương này e là không có phúc khí đó rồi. Nương nương, người hãy nghỉ ngơi cho khỏe. Nô tài cáo lui. Nhiễm thương hàn, buồn nôn thổ huyết. Đúng vậy, hoàng thượng. Người xem có nên tuyển tiểu chủ khác không? Không cần, khởi giá lãnh cung. Truyền thái y đi cùng trẫm. Dạ, ta phải xem thử nữ nhân kia rốt cuộc mắc phải chứng bệnh nan y gì. Hoàng thượng giá lâm. Tham kiến hoàng thượng. Trẫm nghe nói ái phi thân thể bất an. Hiện giờ thế nào rồi? Nương nương, nàng ấy hiện giờ đã ngất đi rồi. Thái y, cư nhiên gọi cả thái y đến. Hoàng thượng này còn có cho người ta đường sống không? Như thế nào, hồi hoàng thượng? Mạch tượng của nương nương hữu lực, thân thể cường tráng, chẳng có gì khác thường. Thật sự phải nói có chuyện gì đó. Có lẽ là nương nương 2 ngày nay ăn nhiều quá, thức ăn lại có phần hàn lương, dùng thực liệu ôn bổ là khỏi. Người mới ăn nhiều. Thần cáo lui. Ái phi ý này là sao? Hoàng thượng đừng đến gần thần thiếp. Thần thiếp tuy thân thể xem chừng không sao, nhưng trên mặt nổi ban rất kinh khủng. Cho trẫm xem. Không được, thần thiếp sợ làm ô uế mắt người. Người vẫn là đừng xem thì hơn. Nếu không thần thiếp sau này không muốn sống nữa. Nghiêm trọng vậy sao? Hoàng thượng vẫn là quay về đi. Năm ngàn lượng. Vén chăn cho trẫm xem một chút. Cho nàng 5.000 lượng. Một vạn lượng. Tích góp bấy lâu nay chỉ thiếu đúng 1 vạn lượng này thôi. Chỉ cần nhìn hoàng thượng một cái, ta sẽ nghĩ cách khác để tránh được việc thị tẩm này. Có lẽ không được. Nói trên mặt nổi ban vốn dĩ là khi quân. Nếu thấy trên mặt ta không có ban, cái cổ này chẳng phải giờ chỗ sao? Người chắc chắn không cần sao?
Hoàng thượng, Ngọc Cầm cung Cẩm quý nhân gặp ác mộng, nhớ thương hoàng thượng. Thái hậu muốn người đến xem một chút. Một vạn lượng không thể bỏ lỡ như vậy được. Thật sự không được. Lúc thị tẩm dùng một ít mê dược giải quyết hắn, lấy tiền tìm người trốn khỏi hoàng cung. Hoàng thượng, thần thiếp bỗng nhiên cảm thấy trên mặt không ngứa nữa. Có lẽ là ban đã hết. Người xem giúp thần thiếp. Người đâu rồi? Một vạn lượng bạc đến tay, cứ thế bay mất. Quả nhiên, tin lời đàn ông chỉ bằng tin lợn nái biết trèo cây. Mộ thị đâu? Dám hỏi mama là các ngươi làm gì? Thả ra. Các ngươi không nói rõ lý do, lại cưỡng ép trói người mang đi. Hoàng cung lớn như vậy, còn có vương pháp không hả? Vương pháp? Ninh Tâm cung chính là vương pháp. Ninh Tâm cung, bọn họ là người của Thái hậu. Mộ thị to gan, người thân là tội thần chi nữ, phế phi lãnh cung, không chỉ trong cung, tự ý làm ăn buôn bán qua lại, lại còn dám nhúng tay vào lương thực yếu vụ trong cung, cưỡng ép thiện phòng, dùng lương thực của ngươi. Việc này đã kinh động Thái hậu. Đây chính là tội xử trảm. Mang đi. Cái gì? Xử trảm? Các ngươi thả ta ra. Thả ra. Mama Đông Cương quốc hạn hán đã lâu. Tuy rằng đã có mưa xuống, nhưng ruộng đồng bá tánh vẫn bị ảnh hưởng. Lương thực trong cung cũng bắt đầu giảm bớt. Cung của tôi có thể làm ra những lương thực và rau củ ngon. Điều này đối với Đông Cương quốc mà nói, chẳng phải là chuyện tốt sao? Chuyện tốt? Vậy ngươi nói cho ai ra biết? Những hạt giống này là từ đâu mà có? Khi xưa có hạ thần tố cáo, Mộ thừa tướng cả nhà không chỉ mưu phản, mà còn cấu kết với địch quốc. Xem ra là thật. Chuyện này thì có liên quan gì đến phụ thân tôi? Hoàng thượng, cầu xin ngài cứu nương nương nhà tôi với hoàng thượng. Cầu xin ngài cứu nương nương nhà tôi với. Hoàng thượng, bên ngoài có chuyện gì ồn ào vậy? Bẩm hoàng thượng, nô tài cũng không nghe rõ lắm. Hình như là tiểu cung nữ ở lãnh cung đang khóc lóc cái gì đó, cứu nương nương nhà nàng ấy. Không chỉ phụ thân ngươi, ai ra nghe nói nửa năm trước ngày ngươi gả vào thái tử phủ, thần vương vốn muốn cùng ngươi bỏ trốn, cuối cùng không thành công. Sau khi ngươi thành hôn, thần vương tức giận bỏ kinh, gần đây mới về. Hắn có phải muốn cấu kết với địch quốc, định cùng ngươi nội ứng ngoại hợp, muốn định tội ta? Nói gì mà chẳng được. Thái hậu nếu chỉ là nhìn ta không vừa mắt, thì tội danh này chẳng phải muốn nói gì thì nói sao. Nếu ta nói ta không quen biết thần vương, người tin không? Còn dám ngụy biện. Khó trách ta và Trức Ngọc suýt đói trong lãnh cung đến ngủ. Thì ra là hậu cung này chẳng có ai muốn ta sống. Đã không thích ta, tại sao lại để ta gả vào đây? Hỗn xược, tiên đế ban hôn, há có thể để ngươi nghi ngờ tội của phụ thân ngươi? Đáng lẽ phải chu diệt cửu tộc, để ngươi sống lài lắt, cũng là lòng nhân từ của hoàng gia. Ngươi vẫn chưa biết hối cải. Chu diệt cửu tộc? Vậy nói như vậy, hoàng thượng là phu quân của ta, ngươi là mẹ chồng của ta, ngươi chẳng phải cũng trong cửu tộc của ta sao? Ngươi đâu? Bắt độc phụ dám đầu độc đồ ăn ở trong cung này, kéo xuống cho ta, đánh đến khi ngủm. Thả ta ra. Thái hậu, 30 đại bản đã đánh xong rồi. Ai ra thấy nó một tiếng kêu đau cũng không có. Xem ra là dạy dỗ chưa đủ sâu.
Thêm 50 đại bản nữa. Thái hậu thêm 50 đại bản nữa. Sẽ lấy mạng người đấy. Người không phải nói chỉ là thử thôi sao? Dừng tay. Cút ngay. Liên Phúc Hải, truyền thái y. Dạ. Thế nào rồi? Ngươi còn chịu đựng được không? Ngươi là hoàng thượng. Mẫu hậu, chưa được phép của trẫm, người lại ở hậu cung động dùng tư hình. Cho dù người là thái hậu, đây cũng là tội. Láo xược. Nữ nhân này dùng độc trong cung. Ai ra phạt nó là vì trừ hại cho hậu cung. Độc. Mộ Vân Tịch vì thiên hạ chúng sinh, mưu tính trị hạn hán, vào mùa hè khan hiếm băng, chế tạo ra rất nhiều băng, vận chuyển đến các cung. Trong chậu ở cung của mẫu hậu, lúc này chất đầy vật dụng giải nhiệt, chính là xuất phát từ tay của Mộ Vân Tịch. Người nói nàng dùng độc, bằng chứng ở đâu? Chúng ta đi. Như thế nào? Bẩm hoàng thượng, nương nương thể chất khỏe mạnh, chỉ là bị một số vết thương ngoài da. Thái y Đông Cương Quốc chỉ là có chút kinh hãi. Chỉ cần uống thuốc đúng giờ, chú ý nghỉ ngơi nhiều hơn, nửa tháng sau sẽ không sao. Ta còn phải nằm đây nửa tháng nữa. Nằm yên đó. Lão thần đi bốc thuốc đây. Kẻ lừa đảo, như nhau cả thôi. Ai như nhau cả thôi với ngươi? Ta khi nào lừa ngươi? Đừng động. Ngươi còn là hoàng thượng nữa đấy, lại không thiếu tiền. Lấy tiền của ta không trả là đạo lý gì chứ? Hơn 5.000 lượng, ngươi nhớ lâu vậy? Đừng quên đó là ngươi tự nói, muốn dùng để chuộc thân cho trẫm. Ngươi đừng có xạo, ta đâu có ngủ với ngươi thật. Ái phi muốn biến giả thành thật, vậy chi bằng tối nay thử xem. Ta vẫn còn là bệnh nhân, ngươi đừng làm bậy. Báo. Hoàng thượng, thần vương điện hạ bị ám sát ở ngoài cung, bị thương hôn mê, đang ở trong vương phủ, được vài vị thái y cứu chữa. Thần vương lại là thần vương. Ta và hắn rốt cuộc có quá khứ như thế nào? Sao mỗi lần nhắc đến thần vương, ta đầy ngực lại đau nhói? Là ý thức của nguyên chủ đang đau sao? Thương thế của thần vương thế nào? Hiện tại vẫn chưa rõ. Tin tức là truyền đến cung thái hậu trước. Thái hậu? Thật sao? Vô cùng chính xác. Vị nương nương ở lãnh cung kia, nghe nói thần vương điện hạ bị thích khách ám sát, một chút phản ứng cũng không có, thậm chí có thể nói là rất bình thản. Nói như vậy, Mộ Vân Tịch và thần vương thật sự không có tư tình. Ai ra sở dĩ muốn thử nàng ta như vậy là vì hoàng thượng là con ruột của ta. Hôm nay khi nó ôm Mộ Vân Tịch đi, ánh mắt lo lắng quan tâm đó lại không giống như giả. Nó vẫn luôn đối với Mộ Vân Tịch, việc buôn bán lương thực trong cung, nhắm mắt làm lơ. Ta chưa thấy nó dung túng ai như vậy. Thái hậu nói đúng, đó là thật sự thích rồi. Cũng không cần phải sớm kết luận như vậy. Hôm nay như vậy, một là để thử, hai là coi như cảnh cáo nàng ta, để tránh nàng ta thật sự coi cung này là nơi làm loạn làm càn. Thái hậu anh minh, ta muốn tìm cơ hội xem thử Mộ Vân Tịch này rốt cuộc có bản lĩnh gì, có thể khiến Hoàng Nhi không gần nữ sắc của trẫm lại nhìn bằng ánh mắt như vậy. Vài ngày nữa là thọ yến của Thái hậu,
Ngày đó thần vương chắc chắn sẽ xuất hiện. Đúng là một cơ hội tốt. Tham kiến hoàng thượng. Ái khanh miễn lễ. Hoàng thượng, vụ án thuế bạc 14 châu phía Nam mà ngài đã lệnh cho lão thần bí mật điều tra đã có manh mối rồi. Làm hoàng thượng là 24/24, không nghỉ ngơi sao? Đã về tẩm điện rồi mà vẫn bận rộn thế này. Làm hoàng đế là cả ngày, không nghỉ ngơi sao? Thì ra ngọc tỷ truyền thuyết của hoàng đế trông như thế này. Nhiều tấu chương thế này, nếu bắt ta phê duyệt một ngày thì tay cũng gãy mất. Dám lén xem tấu chương, ngươi là vết thương chưa lành, đã muốn đầu lìa khỏi cổ rồi. Ta chạy cái gì? Chàng sắp chém đầu thiếp rồi, thiếp không chạy chẳng lẽ đứng im? Nếu nàng thật sự đắc tội với trẫm, thiên hạ rộng lớn thế này, thì nàng có thể chạy đi đâu? Phải, cả thiên hạ này đều là của ngài. Nhưng mà hoàng thượng chàng đã bận rộn như vậy rồi, mà còn có thời gian giả làm thị vệ đến lãnh cung dỗ thiếp chơi. Trẫm có giả đâu. Lần nào trẫm mặc không phải thường phục, hoàng thượng chàng không mặc long bào, mặc thường phục đi loanh quanh trong cung làm gì? Để chơi hay gì? Nàng thật sự nghĩ long bào dễ mặc lắm sao? 10 mấy lớp cả trong lẫn ngoài. Ngươi muốn trẫm ngạt thở lần nữa sao? Lại nói đêm đến trẫm tới lãnh cung ôm phi tần của mình mà ngủ, sao có thể gọi là đi lung tung được? Hoàng thượng, mông thần thiếp đau eo cũng đau. Hoàng thượng người cứ bận việc trước đi, thần thiếp về nằm đây. Long sàng ở Dẫn Tâm Điện đúng là thoải mái thật, nhưng cũng chịu không nổi việc nằm sấp suốt từng ấy ngày. Cái eo già của ta ơi! Nương nương. Thọ yến của Thái hậu không như bình thường. Đến lúc đó văn võ bá quan và các sứ thần nước láng giềng đều sẽ có mặt. Vậy phải làm sao bây giờ? Sợ gì chứ? Thái hậu đó tính tình ngang bướng như con trâu vậy. Ta nhất định phải dắt cái mũi trâu của bà ta, khiến bà ta ngoan ngoãn nghe lời mới được. Thọ yến của Thái hậu chuẩn bị đến đâu rồi? Bẩm hoàng thượng, người hỏi là việc chuẩn bị trong cung đến đâu rồi, hay là hỏi việc ở lãnh cung kia chuẩn bị đến đâu rồi? Nô tài hôm qua đi ngang qua lãnh cung, thấy nương nương lại đang phơi lúa mì. Ước chừng nương nương lần này chuẩn bị thọ lễ vẫn liên quan đến đồ ăn. Chỉ là vật để ăn thôi mà. Chẳng lẽ nàng còn có thể làm ra trò gì được sao? Vâng. Thật trùng hợp, ta ra ngoài chọn chút đồ, trùng hợp thế này lại gặp được ngươi. Thần vương điện hạ, thương tích của người đã khỏi cả rồi chứ? Thương tích? Gần đây bản vương đều ở phủ quốc công cùng bằng hữu đánh cờ, sao lại có thương tích được? Quả nhiên là Thái hậu cố ý. Có lẽ ta nghe nhầm rồi. Không sao là tốt rồi. Ta còn phải về cung tìm chút đồ. Cáo từ trước. Linh Phúc Hải. Có. Ngươi thấy gì rồi? Bẩm hoàng thượng, nô tài không thấy gì cả. Chỉ thấy khoảng cách giữa nương nương và thần vương rất vừa phải, không có bất kỳ bằng chứng nào. Còn gì nữa không? Còn nữa, nô tài không hiểu sao lại cảm thấy nương nương hình như không giống bị mất trí nhớ, mà giống như biến thành một người khác vậy. Thái độ của nàng đối với thần vương rất ung dung, không hề có chút tình cảm nào. Thái hậu giá đáo. Hoàng thượng giá đáo. Tham kiến Thái hậu. Tham kiến hoàng thượng. Tốt, tất cả đứng dậy đi. Hoàng nhi, ban cho mọi người chỗ ngồi đi.
Mọi người ngồi xuống đi. Tạ ơn Thái hậu. Tạ ơn Hoàng thượng. Chúc Thái hậu phúc như Đông Hải, thọ tỷ Nam Sơn. Tốt. Chư vị khanh gia có lòng rồi. Hoàng thượng quả không hổ danh là Mỹ Nam tuyệt thế được ngũ quốc công nhận. Mỗi lần ta nhìn thấy hắn đều không thể khống chế được ánh mắt của mình. Chúc Thái hậu vạn thọ vô cương, phúc tinh cao chiếu. Thần vương thật có lòng. Nếu nói về bảng xếp hạng ngũ quốc Mỹ Nam, Hạ tiểu thư, con gái Hạ thượng thư, Hoàng thượng và điện hạ thần vương nên được xếp hạng nhất. Ngươi đừng quên, người trong lòng thần vương là Mộ Vân Tịch đệ nhất tài nữ kinh thành. Trước đây hai người như chim liền cánh, vang danh khắp kinh thành, ai mà chẳng hâm mộ chứ. Đáng tiếc cái gọi là đệ nhất tài nữ ấy, phụ thân mưu phản bị giam vào lãnh cung. Bây giờ chỉ có thể dựa vào việc trồng rau trong lãnh cung mà sống qua ngày. Nhưng ta muốn xem Mộ Vân Tịch hôm nay sẽ xuất hiện lúc nào. Năm đó thua nàng ta về cầm nghệ, bất quá cũng chỉ là nhất thời may mắn thôi. Bây giờ ta khổ luyện cầm kỹ bấy lâu nay, chính là vì hôm nay có thể ở trước mặt thần vương một lần nữa so tài cao thấp với nàng ta. Thái hậu chẳng phải đã bảo nàng ta hôm nay đến dự tiệc sao? Sao lâu vậy rồi mà vẫn chưa thấy xuất hiện? Chẳng lẽ là sợ mình không thể nào ngẩng mặt lên được, không dám đến nữa? Nương nương, người chọn chỗ này cũng quá hẻo lánh rồi. Không hẻo lánh một chút thì làm sao mà trốn để xem náo nhiệt được. Thần nữ chuẩn bị một khúc nhạc chúc thọ Thái hậu. Nhưng khúc nhạc này cần hai người cùng tấu. Nghe nói cầm nghệ của thần vương điện hạ vô cùng xuất chúng, không biết có thể mời vương gia cùng tiểu nữ hợp tấu một khúc không? Hạ thượng thư chi nữ nhiệt tình mời như vậy, thần vương thấy thế nào? Bản vương đã lâu chưa động đến cầm, e là có chút vụng về. Người đâu, đi gọi nhạc công giỏi nhất Ti Nhạc Phương đến đệm đàn cho hạ cô nương. Cẩm quý nhân quý phi. Kỳ lạ, bên kia tối om, hoàng thượng đang nhìn gì vậy? Thần vương người ôn nhuận như ngọc như vậy, sao từ chối người ta lại phũ phàng thế? Hắn đương nhiên sẽ từ chối rồi. Thần vương điện hạ chỉ hợp tấu với nương nương thôi, làm sao có thể cùng nữ tử khác tấu đàn được chứ? Ta? Cái gì thế này? Ta nào biết đàn thứ này? Nương nương, người quên thì cứ quên đi. Giờ thân ở hoàng cung, những chuyện trước kia quên đi cũng tốt. Xong rồi, ngược lại bắt đầu đau rồi. Rốt cuộc là chuyện gì thế này? Tham kiến hoàng thượng. Người lén lút làm gì đó? Thả ta xuống. Ngươi làm gì vậy?
Ngồi yên. Ta dù có ngồi cũng không thể ngồi ở đây. Vậy ngươi muốn ngồi đâu? Ngươi đừng hòng. Nếu vương gia không tiện thì thần nữ nghe nói tầm nghệ của nương nương cũng là nhất tuyệt kinh thành. Không biết có may mắn được một lần nữa thưởng thức cầm kỹ của nương nương không? Đúng vậy, hôm nay là thọ yến của Thái hậu. Tỷ tỷ cũng không thể làm mất hứng thú của Thái hậu chứ. Hạ thị ngươi có đức hạnh gì? Có công tích gì bên mình lại dám lớn mật như vậy, yêu cầu ái phi của trẫm trình diễn trước mặt mọi người? Thần nữ không dám. Hoàng thượng hạ muội muội là vì Thái hậu mà sốt sáng muốn tấu nhạc thôi. Nếu tỷ tỷ không muốn đệm nhạc, ta thấy khúc nhạc này thôi vậy. Nhưng đêm nay thật náo nhiệt, không thể nào lại mất vui. Chi bằng để thần thiếp múa một điệu cho hoàng thượng và thái hậu, xem như thế nào, được không? Tiêu quý nhân có lòng. Hoàng thượng, chỉ một canh giờ trước, nương nương nói đêm nay sẽ có mưa. Nô tài đã cho các đại thần đang đợi bên ngoài chuẩn bị sẵn âu rồi. Bây giờ có cần mang vào không? Thật sự sẽ mưa sao? Thật hay giả? Thái hậu cứ chờ xem sao. Đi đi. Dạ. Ngoan ngoãn chút đi. Ngươi còn muốn bạc nữa không? Ngươi có ý gì? Nhiều sứ thần các nước láng giềng đang ở đây. Bên cạnh trẫm cũng chỉ có ngươi là ái phi. Phục vụ trẫm cho tốt, cho ra vẻ ân ái một chút. Tại sao ta phải hầu hạ ngươi? 5.000 lượng. Ngươi còn dám nhắc đến 5.000 lượng? Đó rõ ràng là của ta. Diễn ân ái. 5.000 lượng tối nay sẽ trả lại cho ngươi. Hoàng thượng ăn nho. Ăn nào. Hoàng thượng ăn nho đi. Tài lẻ. Thời tiết đẹp thế này, ta không tin Mộ Vân Tịch có thể đoán được trời mưa. Tỷ tỷ. Tỷ tỷ ơi, chúng ta đi. Sớm rồi. Đúng là có mưa thật.
Hoàng thượng, há miệng ra. Tam hoàng thúc, thần không sao. Mau nhìn kia, đó là gì vậy? Đây là lễ vật mà nương nương chúng tôi chuẩn bị cho Thái hậu. Xin Thái hậu xem qua. Trời ơi, đây phải là một đôi bàn tay khéo léo như thế nào mới có thể làm ra được. Thái hậu, quả đào tiên này được làm từ bột mì xay từ lúa mì mà thành. 99 quả đào tiên này ngụ ý Thái hậu cát tường trường thọ. Những thỏi vàng bên trong ngụ ý tài nguyên rộng mở. Hồ lô này ngụ ý phúc lộc song toàn. Quả đào tiên lớn này còn có 9 quả đào nhỏ. Long phụng trình tường, ngụ ý Đông Cương quốc, quốc thái dân an, mưa thuận gió hòa. Tốt, ai ra thích dâng lên đây. Mộ thị này quả thật có chút bản lĩnh, có thể làm đồ ăn thành ra như thế này. Trong lịch sử của năm nước này cũng là chưa từng nghe thấy. Nương nương, mấy ngày nay hương vị kem mới mà người điều chế thật sự rất được ưa chuộng, chỉ một buổi sáng đã bán hết sạch. Nương nương, Thái hậu mấy hôm nay buổi tối nóng bức ngủ không được, muốn uống nước nho của cô bán. Đã giờ nào rồi? Thái hậu trước khi ngủ còn muốn uống thêm một cốc nước nho nữa. Đường huyết sẽ tăng vọt mất. Có muốn sống nữa không hả? Đường huyết gì chứ? Lão Thái hậu cứng đầu đó, gần đây có xu hướng mềm mỏng hơn rồi. Để ta đích thân trổ tài cho bà ấy xem. Mộ thị, cô vừa nói đây là cái gì nhỉ? Canh thanh nhiệt chua ngọt. Nguyên liệu chính bên trong là chanh và dưa chuột. Rất ngon. Lại không vì quá nhiều đường mà ảnh hưởng đến sức khỏe của người. Tuy không đậm đà bằng nước nho, nhưng cũng coi như chua ngọt dễ uống. Cô đã nhiệt tình như vậy, đem đến cho ta những món thức uống kỳ lạ. Sao những ngày thường ở lãnh cung, kem que làm ở quầy bán hàng nhỏ, và cái gì mà đá bào đào vàng đó lại chưa từng dâng lên cho ta? Thái hậu không biết đấy thôi. Những thứ đó tuy ngon lại giải nhiệt, nhưng người đã tuổi trung niên rồi, vì sức khỏe thiếp cần phải đặc biệt làm riêng cho người những món ăn ngon lại tốt cho sức khỏe. Lão Thái hậu thèm ăn này, nhanh như vậy đã bị ta nắm trong lòng bàn tay rồi. Để thiếp uống miếng nước rồi, từ từ nói. Tham kiến Thái hậu. Đứng dậy đi. Tạ Thái hậu. Sao nô tài nói ở lãnh cung không thấy nương nương đâu cả? Hoàng thượng đêm nay lại lật thẻ bài của người.
Cây đàn cổ này ta rõ ràng chưa từng thấy qua. Sao nhìn lại quen mắt thế này? Khúc nhạc này chẳng lẽ ta đã từng đàn qua? Ta chưa từng học qua. Chẳng lẽ là của nguyên chủ? Khúc nhạc này thật kỳ lạ. Kiếp trước ta học là nghiên cứu y dược thực phẩm, căn bản chưa từng luyện đàn cổ. Sao lại có thể đàn được cả một khúc nhạc? Là lúc trước ngươi viết cho Tam Hoàng Thúc. Giờ rõ ràng đã mất trí nhớ, không còn nhớ Tam Hoàng Thúc nữa. Vậy mà vẫn còn nhớ khúc nhạc viết cho hắn. Hoàng thượng, nương nương đang đợi người bên trong đấy. Người còn chưa vào sao? Không cần nữa. Kỳ lạ. Hoàng thượng đường xa trở về, chẳng phải là để gặp nương nương sao? Sao còn chưa vào tẩm cung? Đã bỏ đi rồi. Tối qua ta bị làm sao vậy? Cây đàn cổ này rốt cuộc là chuyện gì? Chiếc ngọc. Nương nương, trước khi ta gả cho hoàng thượng, có từng có thứ gì đặc biệt quan trọng không? Ví dụ như vật mất ly thân, hoặc là đàn cổ đàn cầm gì đó. Đêm nương nương thành thân, xảy ra biến cố lớn, của hồi môn đã chuẩn bị sẵn, cũng chẳng mang theo. Nương nương, sáng nay trong cung đột nhiên truyền ra một tin tức. Tin tức gì? Trong cung từ hôm nay trở đi, cấm chỉ sử dụng tất cả đồ ăn thức uống mà lãnh cung bán ra ngoài, khôi phục lại việc cung cấp nông sản trong cung như cũ. Ngự thiện phòng bên đó đã không còn buôn bán với chúng ta nữa rồi. Ý gì vậy? Hoàng thượng tối qua chẳng hiểu sao sai mấy người ném ta xuống nước, cọ rửa một trận, cho ta leo cây thì thôi đi. Hôm nay còn chặt đứt đường tài lộc của ta chọc gì tới hắn chứ? Nô tỳ cũng không biết chuyện gì xảy ra. Số lúa nghỉ phơi khô này bỗng nhiên không có ai đến thu mua. Ta đi tìm hắn. Nương nương xin dừng bước. Lãnh cung là cấm địa trong cung, không thể tự ý ra vào. Ta tự do ra vào bao lâu nay rồi, hôm nay lại không cho ta ra ngoài. Là ý của ai vậy? Là thánh chỉ của hoàng thượng. Sở Lâm Tiêu hắn bị điên rồi sao? Nói trở mặt là trở mặt ngay. Đây là thứ mà ngươi nghiên cứu 3 ngày, hấp ra được sao? Hồi hoàng thượng, đầu bếp đã thử rất nhiều lần. Khối bột này dù cho vào nồi hấp kiểu gì, khi lấy ra đều bị chua. Thử rất nhiều lần rồi, khi lấy ra đều bị cứng. Hoàng thượng, lãnh cung bên đó hồi hoàng thượng, nô tài biết người gần đây không muốn nghe tin tức từ lãnh cung, nhưng lãnh cung gần đây vẫn rất là náo nhiệt. Mộ Vân Tịch đã bị cấm túc rồi. Náo nhiệt thế nào? Hồi hoàng thượng, nương nương tuy không ra khỏi cửa được, nhưng nhờ thị vệ giúp đỡ, dán trên tường ngoài lãnh cung một cái gì đó gọi là dự báo thời tiết 7 ngày, khiến mọi người đều tò mò đến xem. Còn nữa chính là những món nương nương làm trước đây như kem que, đá bào, thật sự rất ngon miệng. Mọi người lại tiện thể mua thêm để ăn tiếp. Ngay cả Thái hậu nương nương cũng
Tôi cũng sai Lý Mama đến lãnh cung mua rất nhiều đồ ăn thức uống về. Gần đây Ngự Thiện Phòng đưa đến Ninh Tâm Cung những món ăn Thái hậu đều không dùng. Hoàng thượng thứ tội, nàng ta đã bị cấm túc rồi, vẫn còn buôn bán trong cung. Thật sự tưởng trẫm không phạt nàng ta sao? Hoàng thượng, người đã cấm túc nương nương rồi. Bản thân người mấy đêm nay cũng không ngủ ngon giấc, nếu lại phạt nàng ấy nữa, người khó chịu vẫn là chính người thôi. Liên Phúc Hải, ngươi nói gì vậy? Hoàng Nhi, con làm sao vậy? Tâm trạng không tốt sao? Không sao. Mẫu hậu sao lại đột nhiên đến đây? Thời tiết nóng nực, chiều tối mới mát mẻ hơn chút, ra ngoài đi dạo thôi. Vừa rồi bảo Lý Mama đến lãnh cung mua ít nước ép ướp lạnh về. Hoàng Nhi có muốn nếm thử không? Trẫm không uống thứ đó. Ai ra thấy con thế này, tâm phiền ý loạn, bốc hỏa rồi. Hay là đi mua 2 cây kem que về ăn. Thùng phá sảnh. Nào đưa tiền đây. Nào đưa tiền. Tiếp tục. Đã nói hôm nay còn 6 ván nữa, nếu không thì số tiền hôm qua các ngươi nợ đều trả hết cho ta. Nương nương cứ tiếp tục thế này, thần hôm nay nợ lại phải gấp đôi rồi. Khác chứ, nhỡ đâu hôm nay vận may các người tốt, số tiền nợ trước đó đều thắng lại được. Nào, tiếp tục. Nào. Nương nương, Lý Mama là Thái hậu lại muốn uống nước ép ướp lạnh rồi. Ta không phải đã nói bảo bà ấy uống ít đồ ngọt sao? Thái hậu ghi nhớ lời nương nương dặn. Dạo này cho bà ấy uống toàn nước chanh xanh. Nô tỳ cũng nhớ người dặn tôi, chỉ cho Thái hậu thêm 3 phần đường. Nhưng Thái hậu chê trời nóng, muốn ăn chút đồ lạnh. Nương nương người xem, có thể làm thêm chút. Sinh tố đá bảo Thái hậu có thể ăn không? Được, ta nghiên cứu món ít đường, chiều ngươi đến lấy. Dạ vâng. Nương nương, món người ủ lần trước, bia ướp lạnh, không biết hôm nay còn không? Nô tài muốn mua 2 cốc về thưởng thức lại. Người của Hoàng thượng không bán. Nương nương người đây là Nương nương. Nương nương người bán cho nô tài đi. Mẫu hậu, Hoàng Nhi tham kiến Hoàng thượng, tham kiến Thái hậu nương nương. Đứng dậy đi, mua được hết chưa? Thưa Thái hậu, cháo đá người muốn mua, quán nhỏ bán hết rồi, nhưng mua được 1 phần. Kem đào và ít kem que đậu xanh. Kem que đậu xanh này là nương nương đặc biệt làm cho người, hàng mới, ở quán nhỏ không mua được đâu. Nương nương còn giảm giá cho người, tổng cộng chỉ mất 50 văn. Tốt, mau dâng lên cho ai ra. Mẫu hậu, Hoàng thượng thật sự không định nếm thử sao? Không nếm. Ngon. Tỷ tỷ, đây là gì vậy? Đừng sợ, cái này ta dùng để đắp mặt nạ, dùng để dưỡng da. Mặt nạ.
Da đẹp chứ hả? Thật non mềm. Mặt nạ mà cô nói thật sự có tác dụng như vậy sao? Thử xem. Chả trách sao cô lại đột nhiên đến chỗ ta. Nhưng mà dự báo thời tiết lãnh cung của ta, có gì mà phải tò mò chứ? Cô cũng đâu cần phơi lương thực. Nhưng mà nếu cô đã tò mò thì chi bằng đối xử tốt với bản thân một chút. Phụ nữ sinh ra trong hoàng cung này thì càng phải yêu thương bản thân mình hơn. Vâng, tỷ tỷ nói đúng. Mặt nạ của tỷ tỷ thật sự rất hiệu quả. Cảm giác da đã mềm mại rồi. Cái gì đây? Nước ép dưa hấu. Đến chỗ ta, những khách hàng làm dự án quản lý ra đều nên được hưởng thụ đãi ngộ cấp khách quý. Còn có cả trái cây này nữa, nếm thử xem. Nhả vỏ ra. Thùng vàng đầu tiên của kinh doanh làm đẹp. Nhìn này, đây là đại vương, đây là tiểu vương, hai lá này là vương bạo. Thế nào, học được chưa? Cái gì vậy? Sao hôi thế? Nương nương nói đây là bún ốc, cũng được làm từ bột gạo ngon. Ngửi thì hôi, nhưng ăn thì ngon lắm. Tỷ tỷ cho muội nếm thử với. Muội là khách hàng quan trọng của ta hôm nay, dĩ nhiên là cho muội ăn rồi. Tỷ tỷ, tối nay muội có thể ngủ lại đây không? Nếu được ở lại, tiện thể ăn cùng tỷ tỷ những món khác. Muội muốn ngủ lại đây tối nay sao? Ta sẽ không ăn không ở không đâu. Không phải chuyện tiền bạc, mà là lãnh cung mà chỉ có một phòng ngủ thôi. Trước Ngọc ngủ ở phòng ngủ phụ. Nếu muội ở lại thì chỉ có thể chen chúc với ta trên một chiếc giường thôi. Được. Cô xem đủ chưa? Quý nhân đến từ Liêu quốc này đúng là đại gia mà. Sở Lâm Tiêu, chàng làm gì vậy? Đây là khách hàng trọng điểm của ta đấy. Nàng không sao chứ? Có đau không? Ta không sao. Nàng không sao chứ? Đau không? Không sao. Cô đừng để ý nhé. Bình thường hoàng thượng cũng không đến chỗ ta. Ai biết hôm nay chàng nổi cơn điên gì? Không sao, ta không để ý. Thật sao? Thật mà, chẳng phải là bị hoàng thượng ném xuống giường thôi sao? Ta đã quen rồi. Nhưng hôm nay thật sự không ngờ chàng lại đến đây. Bình thường ở Ngọc Cẩm Cung chúng ta chỉ là bộ làm tịch thôi. Chàng chưa từng sủng hạnh cô sao? Phải. Cẩm quý nhân sao lại ở đây? Ta đi trước nhé.
Hôm nào lại đến nha. Tỷ tỷ, món bún ốc mà muội thích ăn ấy, tỷ tỷ nhất định phải nhớ giúp muội nhé. Ngươi tối khuya rồi mà, khiến các khách hàng quan trọng của ta sợ chạy mất dép. Khách hàng, nàng ngủ ở chỗ ngươi một đêm, cho ngươi bao nhiêu tiền? 1.000 lượng. $10.000 lượng. Qua ngủ với trẫm. Ta trông giống như kẻ không có nguyên tắc sao? Chẳng lẽ ngươi không phải sao? Ngươi tên tiểu nhân này, cấm thúc ta. Mộ Vân Tịch, trong đầu ngươi ngoài kiếm tiền ra, rốt cuộc có chút vị trí nào cho trẫm không? Ngươi có ý gì? Tuy tên đàn ông thối tha này là hoàng đế, nhưng hoàng thượng hắn hình như căn bản không có cái gọi là hậu cung 3.000 giai lệ. Thậm chí ngay cả cẩm quý nhân được sủng hạnh thường xuyên lại đều là giả. Ánh mắt của hắn là thích ta sao? Mộ Vân Tịch, ta không có ý đó. Ngươi nghe ta giải thích. Ngươi lại vì thần vương mà giữ mình đến vậy, quả nhiên là trẫm vẫn luôn tự mình đa tình. Ta là vì buổi tối ăn. Giận cái gì chứ? Ta không phải sợ làm ngươi hoảng sao? Nương nương, nô tài đến chỉ để báo cho người một tiếng, lệnh cấm túc đã được giải. Người mau an tâm nghỉ ngơi đi. Hoàng thượng đâu? Người không quay lại nữa. Hoàng thượng người khởi giá đến chỗ Tiêu quý nhân rồi. Tiêu quý nhân? Ta không cho hôn thì sẽ đến tẩm điện của nữ nhân khác. Tên đàn ông này có ý gì? Nương nương, công công, hôm nay ta đưa kem đá cho Thái hậu. Sao Thái hậu lại không chịu kiến ta vào vậy? Nương nương, bởi vì Hoàng thượng hôm nay cũng ở Ninh Tâm Cung, đã đưa kem đá đến rồi thì người không cần vào nữa. Tại sao? Bởi vì Hoàng thượng người không muốn gặp ngươi. Tỷ tỷ, tỷ tỷ này, lần trước ta lấy ở chỗ tỷ cái mặt nạ đó, hiệu quả thật sự quá tốt. Tỷ còn không bán cho ta thêm vài miếng nữa đi. Có. Trước Ngọc, người vào trong dương lấy cho Cẩm quý nhân mấy miếng mặt nạ chúng ta dùng lần trước. Được. Mộ thị đâu? Ngươi là ai? Tiêu Trấn Huy, cha của Tiêu quý phi. Mộ thị tiếp chỉ. Thánh chỉ đến. Như hoàng thượng ngự giá, các ngươi sao không quỳ? Chưa từng tiếp thánh chỉ, không hiểu quy củ. Đại nhân không bằng đọc thử xem. Ngươi. Mộ thị ở Lãnh Cung là con gái của tội thân, nhưng vì có công với triều đình nên được miễn tội tử. Nay thánh thượng ban ân,
ban cho ngươi cơ hội chuộc tội. Dưới danh nghĩa hoàng gia, đến huyện Bạch Lăng trấn an bá tánh. Đêm nay dở dậu khởi hành, không được sai sót. Không thử. Huyện Bạch Lăng dạo này chẳng phải đang có dịch bệnh sao? Nghe đồn đã mất đến 100 người. Thành môn đóng chặt, không ai dám đến gần. Sao lại đột nhiên để tỷ tỷ đi đến đó? Ôn Dịch, hoàng thượng đây là muốn nương nương đi nộp mạng sao? Mỗ thị chuẩn bị khởi hành đi. Đây thật sự là ý của hoàng thượng. To gan, cư nhiên dám chất vấn ý chỉ của hoàng thượng. Phụ thân, người phải làm chủ cho nữ nhi. Hoàng thượng là nể mặt, người đã hồi kinh, khó khăn lắm mới đến chỗ ta một lần. Ngày thường, hắn thả đến Lãnh cung cùng tội thần chi nữ, cũng không thèm đến Lập Hà cung này dùng bữa tối với ta. Nữ nhi trong lòng đắng cay. Mộ Định Viễn lão già đó đã ngỏm rồi. Nữ nhi của hắn cư nhiên còn dám dẫm lên đầu ngươi. Phụ thân, hoàng thượng Bạch Lăng huyện ôn dịch hoành hành, bá tánh ai nấy lo sợ, đã gây ra vài cuộc bạo loạn. Nếu cứ để mặc nó phát triển, e rằng sẽ sinh loạn. Hoàng thượng, bên ngoài là chuyện gì vậy? Hồi bẩm hoàng thượng, Triệu Trung bá quan vì chuyện ôn dịch ở Bạch Lăng huyện mà loay hoay tìm cách ổn định tình hình. Kiến nghị từ kinh thành phái đi. Người có thể đại diện cho ân sủng của hoàng gia. Không sai, đến Bạch Lăng huyện để an ủi lòng dân. Sao có thể hồ đồ như vậy? Ai đi chẳng phải là đi nộp mạng. Nói với bọn họ, hôm nay trẫm đau đầu, ngày khác lại bàn. Nhưng Tiêu tướng quân nói, trong thiên lao có không ít phạm nhân từng phạm tội chẳng đâu. Hoàng thân quốc thích, chỉ bằng cứ giam giữ như vậy, thả tùy tiện chỉ định một người đi, vừa có thể lập công chuộc tội, vừa có thể khiến bá tánh tin phục. Nếu đã có kế sách vẹn cả đôi đường, vậy cứ để bọn họ quyết định đi. Đợi đầu trẫm hết đau rồi hãy nói. Ôn dịch, loại ôn dịch nguy hiểm nhất thời đại này, chẳng lẽ là đậu mùa? Biết trước dễ dàng như vậy là có thể xuất cung, ta còn liều mạng vùng vẫy bấy lâu làm gì? Nương nương nên khởi hành rồi. Sợ Lâm Tiêu, nếu đã như vậy, chúng ta từ nay không gặp lại nữa. Cẩu nam nhân, bảo ta đi nộp mạng, quả nhiên gần vui như gần hổ. Ai? Kẻ nào? Vị đại hiệp này, tôi cầu xin ngài tha cho tôi. Tôi ngực lép, xấu xí lại không có tiền. Trần Tiến, cậu của Mộ Vân Tịch. Sao? Không nhận ra, cậu ruột của ngươi đây. Cậu tham kiến Mộ tiểu thư. Thật sự mất trí nhớ rồi. Đây là Quốc công phủ, nhà ngoại tổ phụ của ngươi. Quên rồi sao? Vậy nguyên chủ chỉ là thừa tướng phụ cả nhà bị xử tử, chứ không phải thật sự chu di cửu tộc. Theo lệ hoàng gia, nhất quán sát phạt quyết đoán, hình thức tác phong không nên như vậy chứ. Trừ phi án Mộ thừa tướng còn có ẩn tình. Quốc công gia bệnh nặng nằm liệt giường đã lâu, nhưng vẫn rất nhớ ngươi. Vất vả mới đợi được cơ hội ngươi xuất cung. Chúng ta cũng không thể trơ mắt nhìn ngươi đi nộp mạng.
chỉ đành cứu người ra. Não tôi sắp mất khả năng vận động rồi. Thần vương sao cũng ở đây vậy? Ra là thế giới bên ngoài cung nhộn nhịp thế này. Ngoại tổ phụ, chỉ cần Tịch Nhi của chúng ta bình an là tốt rồi. Bình an là tốt rồi. Ngoại tổ phụ còn có thể gặp con một lần, thật sự mất cũng không tiếc. Ngoại tổ phụ, bệnh của người đã bao lâu rồi? Quốc công gia Đông Cương Quốc. Bệnh của ta đã rất lâu rồi. Già rồi, có lẽ sống đủ rồi. Tích lao thành tật, gan bị tổn thương, các tạng phụ kinh mạch đều bị tắc nghẽn. Đây là điển hình của chứng huyết khối não, cộng thêm triệu chứng tiền đột quỵ. Ngoại tổ phụ, mấy năm trước người uống rượu không ít chứ? Cái này hay cho Tiêu Trấn Uy đuổi theo, lập tức truy bắt người đó về cho trẫm. Dạ, tâu bệ hạ. Xe ngựa vừa rời khỏi cung bị thích khách chặn đường, nương nương bị bắt cóc rồi. Tịch Nhi, con chắc chắn những loại thuốc này thật sự có thể chữa bệnh sao? Cái gì ra thú với phân gà chứ? Cũng có thể làm thuốc sao? Trong cung có thái y, tôi không có cơ hội bào chế thuốc. Nhưng tôi dù sao cũng là nhà nghiên cứu khoa học y dược thế kỷ 21. Quốc công gia vẫn chưa đến giai đoạn đột quỵ. May mà phát hiện kịp thời. Nếu có thể giúp ông ấy lưu thông thuận lợi thì sống khỏe thêm 10 năm, 20 năm không thành vấn đề. Cậu ơi, Trung y học bác đại tinh thâm, không phải chỉ có thảo dược mới có thể chữa bệnh. Ngoại tổ phụ của con thật là từ nhỏ đã chiều chuộng con. Những thứ con nấu này cũng dám uống. Tránh ra, không giúp thì đừng có ở đây vướng víu. Đợi tôi chữa khỏi cho ngoại tổ phụ, người hãy đến bái lại ta cũng không muộn. Còn bái lại, nếu người thật sự biết chữa bệnh, sao không chữa bệnh cho thần vương trước, cho khỏi đi. Thần vương, hắn mắc bệnh gì? Không rõ. Mấy năm trước thái y trong cung, sau khi trần trị cho hắn, đều bó tay hết cả. Còn quả quyết, thần vương sống không quá 30 tuổi. Còn bệnh này nữa, cho dù là ung thư, cũng không thể nào khẳng định như vậy được. Quả quyết có thể sống được bao nhiêu tuổi, trừ phi trong người thần vương là một loại độc khó giải nào đó. Cũng thật kỳ lạ. Dạo này, đầu thì đau, tay thì tê. Giờ thì tay không còn tê nữa. Cũng có thể ngủ một giấc ngon rồi. Thuốc này ngươi mới uống được mấy ngày. Nếu kiên trì dùng 1 tháng, đảm bảo ngươi có thể xuống giường đi lại được. Hơn nữa sinh hoạt cũng có thể dần dần trở lại bình thường, không cần phải để người ta hầu hạ trước sau giường nữa. Thật sao? Đương nhiên là thật. Thuốc này chính ngài đã uống, ngài tự cảm thấy thế nào? Không tồi. Tốt. Tham kiến thần vương điện hạ. Bái kiến thần vương điện hạ. Bức thư thần vương lần trước giao cho tôi vì tôn trọng ý nguyện của nguyên chủ, đến giờ vẫn chưa mở ra. Nhưng hiện tại tôi đang ở quốc công phủ, dường như cũng không còn gì phải kiêng dè nữa. Ta nghe cậu ngươi nói, ngươi thật sự muốn giúp ta giải độc.
Thần Vương điện hạ, hôm nay tôi mới xem bức thư cha viết cho tôi. Ý của cha là vì trước đây đã bất chấp ý nguyện của tôi, ép tôi gả vào hoàng gia, mà cảm thấy áy náy, muốn xin lỗi tôi, đồng thời dặn dò tôi nếu có thể thoát khỏi kiếp nạn thì hãy cùng điện hạ rời khỏi Đông Cương quốc. Ẩn cư nơi nào đó, Mộ đại nhân lại có ý này. Chắc hẳn điện hạ rất rõ. Lúc nhỏ ngài đã nổi tiếng khắp hoàng thành nhờ tài học, nhưng lại bị người ta hạ độc, tổn hại thân thể mà không thể tranh đoạt hoàng vị. Vụ án của cha tôi và Ngũ hoàng tử cũng là bị oan. Nếu không, cha tôi sẽ không để chúng ta cùng nhau rời khỏi Đông Cương quốc. Ông ấy đang nhắc nhở tôi chạy trốn. Dù trước đây tôi và điện hạ như thế nào, sau khi tôi gả vào hoàng gia, thừa tướng phủ gặp nạn trong đêm, giữa chúng ta đã có quá nhiều ngăn cách, không còn khả năng nữa. Mộ Vân Tịch trước đây trong mắt chỉ có Cầm Kỳ thi họa và điện hạ, còn tôi bây giờ chỉ muốn sống thật tốt. Nếu có thể, còn muốn điều tra rõ chân tướng vụ án oan của thừa tướng phủ, trả lại trong sạch cho Mộ gia. Những ngày đó tôi ở trong cung nhìn không sai. Quả nhiên ngươi đã thay đổi rất nhiều. Đúng vậy, tôi đã không còn là Mộ Vân Tịch trong ký ức của điện hạ nữa, cũng không xứng với nỗi niềm sâu nặng của điện hạ dành cho tôi. Tuy nhiên, tôi có thể giải độc cho điện hạ. Ảnh Tuyệt, chắc hẳn việc ngươi ở Quốc công phủ sẽ nhanh chóng bị hoàng thượng biết được. Quốc công phủ sao? Vâng, nương nương và thần vương cùng xuất hiện ở Quốc công phủ, hơn nữa còn cử chỉ mờ ám, khởi giá đến Quốc công phủ. Hoàng thượng, hình như nương nương hiểu lầm ngài, giận dỗi rời khỏi cung. Nếu cưỡng ép đưa nàng ấy trở về, e là nàng sẽ không cam tâm tình nguyện đâu. Ngươi không bằng như vậy. Phải đi thật sao? Người bên cạnh Sở Lâm Tiêu đã phát hiện ta rồi. Ta không đi nữa sẽ không kịp. Đó là phương thuốc cho ngoại tổ phụ và thần vương, để bọn họ kiên trì dùng, rất nhanh có thể khỏi hẳn. Nhà đầu nhà ngươi mới vừa trở về mấy ngày, mỗi ngày không phải ở Ngự Thiện phòng sắc thuốc, chính là trở về phòng nghiên cứu các loại phương thuốc, khó khăn lắm mới trở về. Ngay cả một ngày nhàn rỗi cũng không có. Nói cũng đúng, quả thật không nhàn rỗi. Nhưng ta nếu hồi cung, liền càng không có ngày tốt mà qua. Mau chóng đào thoát quan trọng nhất. Gấp cái gì mà gấp? Lúc này thành môn đều đóng. Sáng mai ta tự mình đưa ngươi xuất thành. Tối nay cậu đưa ngươi tới chỗ tốt, hưởng thụ trong kinh thành. Chỗ tốt đi. Tới chỗ tốt nào? Đáng ghét, tiểu nương tử lát nữa tới tìm ta. Cậu, các ngươi thời cổ đại này còn có thể ca hát nhảy múa uống rượu là chỗ tốt. Đi. Tiểu cô nương, lát nữa tới tìm ta chơi. Tới tìm ta. Tới, cô gái này vào cung mạo hiểm, quả nhiên lá gan lớn rồi. Tới. Đáng ghét. Tiểu nương tử, uống rượu. Ta rót cho ngươi nhiều rượu như vậy, sao còn chưa cho ta? Ôm một cái đây. Hoàng thượng. Tiểu soái ca đáng yêu, ta đang ôm đâu rồi? Tiểu đáng yêu lớn như vậy, dám mang nương nương tới loại địa phương này, chán sống rồi. Ta chính là muốn tìm một chỗ uống rượu, cho nên mới mang. Tịch nhi, thần biết sai rồi. Xe ngựa là người cướp đi. Phải. Mang đi. Vâng.
Hoàng thượng, thần biết sai rồi. Tiểu mỹ nhân, chơi trốn tìm với ta sao? Ta tới tìm ngươi đây. Đẹp thế. Vừa rồi sao không tới? Tới, cùng ta chơi. Dung mạo này, về sau tuyệt đối là đứng đầu nơi này. Ta chuộc thân cho ngươi. Ta rất đắt đó. Ngươi mang tiền sao? Sao có thể không mang tiền? Bản cô nương có nhiều tiền. Vậy ngươi nếu đem số tiền này đều cho ta, ngươi không đau lòng sao? Có gì mà đau lòng? Ta ở lãnh cung loại địa phương đó đều có thể kiếm đầy bát. Chỉ cần rời khỏi Sở Lâm Tiêu cổ nam nhân kia, trời cao mặc chim bay. Kiếm tiền rất dễ. Những thứ này là của ngươi. Tối nay cùng ta. Mộ Vân Tịch, ngươi thật to gan. Ngươi làm gì vậy? Cái mặt này ngươi làm ở đâu ra vậy? Sao giống hệt hoàng thượng thế này? Trẫm ở trong cung lo lắng cho ngươi, phái vô số ám vệ tìm kiếm khắp nơi. Ngươi thì lại tiêu diêu khoái hoạt, vậy mà dám giấu trẫm nuôi tình nhân trong kinh thành, còn uống say đến mức này. Cái thuật dịch dung này của ngươi chẳng khác gì phẫu thuật thẩm mỹ cả. Thật sự là quá giống. Tỉnh rồi. Tỉnh rồi thì dậy thay y phục cho trẫm. Ngươi, Sở Lâm Tiêu ngươi. Ngươi đang nghĩ gì vậy? Ngươi tối hôm qua dài như ma men, trẫm muốn ngươi thị tẩm. Ngươi cũng chẳng dậy nổi. Trẫm tối qua ngủ dưới đất. Tại sao tôi lại ở đây? Sao ngươi không tự hỏi mình, tại sao lại tự ý xuất cung, rồi lại bị người ta bắt cóc? Chẳng phải là ngươi bảo ta đến cái nơi huyện dịch bệnh kia nộp mạng sao? Giờ lại quay sang hỏi ta, trong thánh chỉ có viết trẫm lạnh cho tội thích hoàng gia trong cung. Đến huyện Bạch Lăng, ngươi thì hay rồi, chỉ nhìn ấn tín, không xem nội dung đã lĩnh chỉ xuất cung, không thật sự gặp thích khách, mất mạng dọc đường coi như người mạng lớn. Chẳng lẽ người thật sự nghĩ nghi trượng không sai do hoàng gia phái đi lại đơn giản như vậy sao? Nói người bị bắt cóc là thật sự dễ dàng bị bắt cóc như vậy là Tiêu Trấn Uy hắn cố ý dụ người xuất cung, không phải do trẫm sai khiến. Vậy tôi khó khăn lắm mới ra khỏi cung, người còn mang tôi về làm gì? Cậu của tôi hắn Trần Tiến dám dẫn người đi uống rượu, thật sự là gan không nhỏ. Nhưng mà nếu không phải hắn bắt cóc ngươi, xe ngựa vừa ra khỏi kinh thành sẽ bị người của Tiêu Trấn Uy ám hại. Hắn coi như đã cứu ngươi một mạng, lập công chuộc tội, trẫm tha cho. Coi như ngươi còn chút lương tâm. Hoàng thượng nên thay y phục lên triều rồi. Đây là đâu? Đây không phải lãnh cung của tôi, cũng không phải dưỡng tâm điện của người. Đây là Khôn Vũ cung, tẩm điện của hoàng hậu.
việc cứu trợ hạn hán. Ngươi có công với triều đình, cũng đã giải quyết vấn đề lương thực khan hiếm trong cung, lại còn ở thọ yến của Thái hậu tỏa sáng rực rỡ, khiến cho sứ giả các nước láng giềng muốn tìm mua phương pháp trồng lúa mì và bí quyết làm bánh hoa. Công tư đều vẹn toàn. Đã đến lúc để ngươi rời khỏi lãnh cung rồi. Không được, vườn rau của tôi vẫn còn ở đó. Đã giao hết cho chức Ngọc giúp ta chăm sóc rồi, đổi chỗ khác tôi không quen. Có gì mà không quen. Sau này ngươi làm hoàng hậu, còn muốn tiếp tục ở lãnh cung sao? Nhưng mà ruộng đất tôi tự tay đào, tôi còn khá là có tình cảm đấy. Hoàng hậu gì chứ? Thần vương tối qua đã vào cung yết kiến Thái hậu, vạch trần việc hắn bị trúng độc có liên quan đến thế lực của Thái tử tiền nhiệm và Tiêu tướng quân đứng sau, cùng với thư tay của quốc công gia do chính tay ông viết, chứng minh vụ án oan của phụ thân nàng Mộ Định Viễn. Thái hậu đã đồng ý điều tra lại vụ án Thừa tướng phủ. Thật sao? Trẫm lừa nàng được gì chứ? Liên Phúc Hải bước vào. Hoàng thượng. Thay trẫm thay y phục. Nương nương, nếu Mộ thừa tướng được minh oan, người sẽ không còn mang tội nữa. Người vốn dĩ là chính thất, được hoàng thượng cưới hỏi đàng hoàng. Bây giờ cũng chỉ thiếu một buổi lễ chính thức sắc phong hoàng hậu mà thôi. Hoàng hậu thay y phục cho hoàng thượng, chẳng phải là lẽ thường tình sao? Hắn muốn sắc phong ta làm hoàng hậu. Rườm rà thế này phải mặc như thế nào đây? Trẫm dạy nàng. Người lại. Người của trẫm thấy nàng ở quốc công phủ lén lút thân mật với thần vương. Có chuyện này sao? Ta đang bắt mạch cho thần vương. Hơn nữa, nếu ta thật sự có tư tình với thần vương thì đã sớm bỏ trốn cùng chàng rồi. Còn ở lại quốc công phủ chữa bệnh làm gì? Không có tư tình, không có. Làm sao chứng minh? Không có chính là không có. Còn phải chứng minh thế nào nữa? Con người ngươi thật là... Đúng rồi, tỷ tỷ. Mấy hôm trước muội sợ muốn xỉu. May mà hoàng thượng đã đón tỷ tỷ về. Đúng vậy, bình an rồi. Chuyện nhỏ. Đúng vậy. Nương nương nhà chúng ta gọi là người tốt ắt có trời phù hộ. Ta biết nương nương nhất định sẽ không sao, nhất định sẽ bình an trở về. Nương nương, hoàng thượng truyền người tối nay đến dưỡng tâm điện thị tẩm. Thật tốt nương nương. Nếu ta không muốn đi thì sao? Không đi. Vậy nàng phải cho trẫm một lý do. Tham kiến hoàng thượng. Bái kiến hoàng thượng. Đứng dậy đi, cũng không có lý do gì. Hoàng thượng đã đích thân đến đây rồi, chi bằng chơi với chúng ta vài ván. Nếu người thắng, ta sẽ cùng người đến dưỡng tâm điện. Ba đồi thông. Qua. Theo. Ta cũng theo.
Hoàng thượng, nếu người không đánh nữa, bài của ta sẽ hết. Người lại thua rồi. Thôi qua. Ta lại thắng rồi. Nương nương giỏi quá. Lại nào. Nào. Hoàng thượng mấy ngày nay ban ngày lâm triều, buổi tối đến đây đánh bài, không ngủ không nghỉ, cũng sắp vắt kiệt sức của ta rồi. Phải, hay là cứ để nương nương đến thị tẩm đi. Nói là mỗi đêm thức khuya chơi bài với ta, thật ra là cố tình ở bên ta, dỗ dành ta vui vẻ. Này là hắn thật lòng với ta rồi. Đẹp trai như vậy, lại là bậc quân vương, lại còn trung tình thật lòng nữa chứ. Cũng chẳng có nhiều phi tần lằng nhằng gì cả. Thấy ta gặp chuyện, còn đặc biệt xuất cung đích thân đi tìm ta về. Nếu hắn thật lòng thì hoàng cung này cũng không nhất định phải rời đi. Cái đầu nhỏ của ngươi lại đang nghĩ gì nữa vậy? Ta đang nghĩ người thân là hoàng đế, ngày nào cũng đến đây mê mẩn đánh bài, chẳng lo việc chính sự gì cả. Gần đây chiến sự bất ổn, trẫm thật sự không ngủ được. Biên quan sắp có chiến sự sao? Dịch bệnh hoành hành vẫn chưa được giải quyết ổn thỏa, quân tâm bất an. Trận này thất bại, trẫm định thân chinh. Thân chinh? Chuyện này đều là những gì ta trước đây chỉ thấy trong sử sách mà thôi. Cái gì cơ? Không có gì. Ngươi đã quyết định rồi, ta cũng không thể ngăn ngươi. Chỉ là đang nghĩ làm thế nào mới có thể bảo vệ ngươi bình an trở về. Dạo trước không nên vì tâm trạng bị ảnh hưởng mà lười biếng. Nếu có thể nghiên cứu ra thuốc súng thì tốt rồi. Trẫm thân chinh, cần gì ngươi bảo vệ an nguy cho trẫm. Đừng lo, trẫm từ nhỏ đã rèn luyện trong quân doanh. Chỉ là lỗ phiên bang tiểu quốc đến xâm phạm, không lấy được mạng trẫm đâu. Hoàng nhi bảo trọng. Thì ra ta quan tâm hắn hơn ta tưởng. Dù Sở Lâm Tiêu đã đảm bảo hắn sẽ bình an trở về, ta vẫn hồn siêu phách lạc. Thái hậu, dịch bệnh ở Bạch Lăng huyện lan rộng, dân chúng bị kẹt trong thành không có đường sống, thậm chí đã bắt đầu đổi con mà ăn. Cái gì? Dịch bệnh ở Bạch Lăng huyện nếu cứ tiếp tục mặc kệ, việc đóng chặt cửa thành cũng sẽ không có tác dụng gì lớn. Thái hậu, để ta đi. Vâng tịch. Ngươi. Hoàng thượng vì dân chúng mà thân chinh, Bạch Lăng huyện cũng đều là dân chúng của hắn. Ta nên chia sẻ gánh nặng với hắn. Người đâu? Hà huyện Lạch, Đông Cương Quốc. Bắt hết đám dân làng mắc dịch bệnh này, thiêu hết cho ta. Rõ. Tha mạng đại nhân. Đại nhân tha mạng.
Đại nhân tha mạng cho tiểu nhân. Quỳ xuống. Đại nhân tha mạng. Cứu mạng. Thường dân Đông Cương Quốc. Đại nhân tha. Chuyện gì vậy? Các người là ai? Người đâu? Bắt hết đám người này lại cho ta. Không sai triều đình giá đáo. Thị vệ Đông Cương Quốc. Ai dám manh động? Cứu mạng. Mau cứu chúng tôi với. Chúng tôi không muốn bị thiêu. Cứu với. Chúng tôi không muốn mất mạng. Cứu mạng. Mau cứu chúng tôi với. Đây là làm cái gì? Tại sao lại phóng hỏa sát hại dân lành? Con danh con nào đây? Lại dám mạo nhận là khâm sai triều đình. Ta sao chưa từng nghe nói kinh thành còn có hạng người như ngươi. Hoàng thân quốc thích. Ngươi nghe nói. Ngươi chỉ là một huyện lệnh. Ngươi nghe ai nói? Biết quốc công phủ không? Quốc công gia là bà con xa của hoàng tộc ba đời, càng là ngoại tổ phụ của bộ thị ái phi, gần đây nổi danh thiên hạ. Bên cạnh hoàng thượng, huynh tôi là quản gia của quốc công phủ, thân phận ngang ngửa thẩm quan ngũ phẩm. Tin tức của huynh ấy tự nhiên linh thông hơn ai hết. Quốc công phủ. Sao, sợ vỡ mật rồi? Lại đây, trói bọn chúng lại cho ta. Hỗn xược, lại dám bất kính với hoàng hậu nương nương. Hoàng hậu gì chứ? Ta đâu có phải là hoàng hậu gì. Nhưng những bá tánh này rõ ràng là bị tên quan này ức hiếp. Nếu không chứng minh thân phận, khống chế hắn lại, e rằng khó mà hành sự ở đây. Phụng theo ý chỉ của Thái hậu, mạnh ta đến nơi đây cứu chữa cho bá tánh Bạch Lăng huyện. Đây là ngọc bội của hoàng thượng. Thân phận của bổn cung còn cần phải chứng minh thêm sao? Nương nương thiên tuế. Trả lời bổn cung, tại sao lại ở chỗ này sát hại bá tánh? Hoàng hậu nương nương, cứu chúng tôi với. Tên Hà huyện lệnh này hoàn toàn không biết chữa trị ôn dịch, chỉ biết trói những người mắc bệnh rồi thiêu sống. Cầu xin người nương nương cứu chúng tôi với. Lũ các ngươi dám nói bậy. Hoàng hậu nương nương, cứu chúng tôi với. Hiện tại trên đất ngoài thành vẫn còn chất đống hàng trăm thi thể bị thiêu cháy. Tưởng rằng cầm miếng ngọc bội rách nát và thánh chỉ giả mạo là có thể lừa được bổn quan sao? Cũng chỉ có đám dân này mới tin vào lời bịa đặt của các ngươi. Bạch Lăng huyện này trời cao hoàng đế xa, lại đúng lúc ôn dịch hoành hành, làm sao có thể phái hoàng hậu đến đây? Dám mạo nhận khâm sai đã là trọng tội, lại còn dám mạo nhận hoàng hậu. Bổn quan thấy nữ nhân ngươi thật là chán sống rồi. Lên. Dừng tay. Bái kiến thần vương điện hạ. Thần vương. Bổn quan năm đó khi khoa khảo may mắn được thấy bức họa của thần vương. Quả nhiên là ngài. Hạ quan tham kiến vương gia. Vương gia ngài đến thật đúng lúc. Nữ tử này thật to gan lớn mật, dám cả gan mạo danh hoàng hậu nương nương. Thần muốn hồi phong điện tĩnh dưỡng, ghé qua Bạch Lăng huyện thăm nom một chút, không ngờ lại được gặp nương nương. To gan, nhìn thấy hoàng hậu lại dám không quỳ. Không dám. Tham kiến hoàng hậu nương nương. Lập tức điều người quay lại đến ngoại thành tìm kiếm hải cốt bá tánh, an táng tử tế. Dạ. Trước ngọc đem đồ ta đã chuẩn bị ra đây. Trong túi này đều là dược liệu ta tự tay bỏ thuốc vào, mang theo có thể ngăn ngừa virus lây lan. Trước ngọc mau phát cho mọi người. Dạ. Hoàng gia phái nương nương đến đây chính là muốn nói với mọi người rằng Đông Cương Quốc sẽ bằng mọi cách cứu giúp. Mọi việc nghe theo phân phó của nương nương, đừng chần chừ nữa. Còn ngây ra đó làm gì? Mau điều động nhân lực đến giúp ta sát thuốc. Dạ. Đừng vội, mỗi người đều có phần. Cảm ơn. Mọi người từ từ thôi, đừng vội.
là cùng một chứng bệnh. Đem thuốc vừa sắc xong, cho nàng uống. Dạ nương nương. Cho ngài. Ta không tin. Cái thứ hoàng hậu dởm đời đó thật sự trị được ôn dịch này. Đã ngỏm nhiều người như vậy rồi. Triều đình phái người đến đây, e rằng căn bản không có ý định để bà ta sống mà trở về. Có thời gian bày mưu tính kế ta, chi bằng mau chóng ra ngoài, làm chút việc thực tế đi. Nương nương, đây là một số loại lương thực thích hợp, trồng trên đất khô cằn thiếu nước. Hơn nữa tốc độ sinh trưởng rất nhanh. Người dẫn tất cả những người khỏe mạnh trong huyện Nha Môn đi trồng trọt. Cái này ấp úng cái gì? Ở trong thành tàn sát bá tánh đã là tử tội. Nếu ngươi không muốn bị cách chức thì lập tức làm theo ý ta. Đi làm đi. Dạ. Phái vài người đi theo họ, kẻo họ lười biếng. Số hạt giống này rất khó kiếm, đều là ngô cao lương, khoai lang, những loại lương thực chính. Nếu trồng được, ta sẽ dạy họ cách dùng và cách ăn. Dạ. Hoàng thượng, bức thư dặn ngươi truyền về, sao đến giờ vẫn chưa có hồi âm? Trong cung thế nào rồi? Hoàng thượng, thần cũng vừa mới biết tin. Nương nương, nàng làm sao? Nương nương trước khi rời cung đã dặn dò không được báo tin cho người, sợ người ở biên quan lo lắng. Nương nương biết được dịch bệnh ở Bạch Lăng huyện khó mà kiểm soát được. Tâu với Thái hậu, thân chinh đến Bạch Lăng huyện, đến nay đã nửa tháng rồi. Thành môn đóng chặt, không biết tình hình trong thành ra sao, cũng không biết nương nương bây giờ thế nào. Cái gì? Uống thêm 2 thang thuốc nữa, ngươi sẽ khỏi ngay thôi. Hết sốt rồi. Con trai ta vậy mà hết sốt rồi. Nương nương, sốt thật sự đã lui rồi sao? Bệnh thật sự đã khỏi rồi sao? Quả thật là sắp khỏi rồi. Sốt đã lui, còn khoảng 2 ngày nữa, ho giống như chứng phong hàn, chảy nước mũi các kiểu. Nhưng mà mấy thứ này đều là bệnh vặt thôi. Uống nhiều nước, rồi uống thêm 2 thang thuốc nữa. Về cơ bản là không còn gì đáng ngại nữa. Nương nương đúng là thần nhân. Phải quỳ lại nương nương nhiều hơn. Tạ ơn hoàng hậu nương nương. Đa tạ hoàng hậu nương nương. Cảm ơn nương nương. Không sao chứ? Không sao. Tôi cũng giống như mọi người, đều đã uống thuốc phòng ngừa rồi. Chỉ là 10 mấy ngày liên tục không ngủ được ngon giấc, cùng lắm chỉ là hơi lao lực quá thôi. Tìm một thời gian nghỉ ngơi một chút là được. Thật sự có thể trồng được sao? Đất đai khô hạn thế này, tôi thấy không thể nào được. Nương nương, chúng ta đến Bạch Lăng huyện này cũng mới chỉ nửa tháng, ruộng đồng thật sự có thể mọc lên cây cối sao? Được rồi, thật sự nảy mầm rồi. Cái gì? Vậy mà nảy mầm rồi sao? Hạt giống lấy ra từ không gian, tốc độ sinh trưởng thông thường đều sẽ nhanh hơn gấp mấy lần. Ước chừng chưa đầy 1 tháng liền có thể cho bách tính Bạch Lăng huyện có đủ lương thực. Khủng hoảng này cuối cùng họ cũng đã vượt qua. Nương nương, bệnh của bá tánh trong thành mới vừa khỏi, người lại muốn lặng lẽ rời thành, thật sự là một chút công lao cũng không muốn nhận. Ta cần nhiều công lao như vậy để làm gì? Thả sớm quay về, tìm Thái hậu nương nương, xin thêm chút bạc làm thưởng. Nương nương, nếu người thật sự vì bạc thì sao có thể đến đây? Nô tỳ thấy người rõ ràng là vì hoàng thượng. Từ khi dịch bệnh hoành hành ở Bạch Lăng huyện, bản quan yêu dân như con, chữa trị dịch bệnh cho mọi người, lại dẫn đầu canh tác ruộng đồng cho bá tánh, cày cấy ruộng đất, tự nhiên là lao khổ công cao. Người khoác lác cái gì? Rõ ràng là hoàng hậu nương nương cứu chúng ta, những hạt giống đó cũng là hoàng hậu nương nương ban cho. Cái gì? Quan lại còn dám nhận công, ta khinh. Kéo hết bọn chúng ra cho ta. Người tên quan này cứ chờ bị cách chức đi. Lũ dân chúng các ngươi đều đã uống thuốc phòng ngừa rồi.
Các người tưởng vị hoàng hậu đó có lai lịch gì ghê gớm lắm sao? Trước đó, bản quan còn chưa từng nghe đến danh tính của bà ta. 8-9 phần là cung phi được tạm thời chỉ định đến đây. Một vị hoàng hậu vô danh tiểu tốt, sao có thể sánh bằng 3 đời hoàng thân quốc thích của quốc công gia. Bà ta dám phải tin tố cáo bản quan. Chỉ cần huynh trưởng của ta hơi bất mãn là đem trạng này tấu lên. Đến lúc đó, sủng phi chân chính Mộ thị sẽ đá bà ta xuống một cước, tự mình làm hoàng hậu. Vậy sao? Ai vậy? Nương nương, người thật sự định rời đi sao? Hoàng hậu nương nương, người thật sự định cứ thế mà đi sao? Người đã có đại ân với Bạch Lăng huyện chúng tôi, không thể cứ thế mà đi được. Xin hoàng hậu nương nương nhận lấy lễ tạ ơn của chúng tôi, tuy không quý giá, nhưng đại diện cho một chút tâm ý của chúng tôi. Đúng vậy, hoàng hậu nương nương, người hãy ra đây đi. Hoàng hậu nương nương, người hãy ra đây đi. Đang yên đang lành, tại sao lại muốn phá hỏng kế hoạch đào tẩu của ta? 8-9 phần là thần vương thấy nương nương vất vả như vậy, lại bị huyện lệnh họ Hà cướp công, không muốn thuận theo ý của tên quan đó. Hoàng hậu nương nương, mọi người không cần quỳ ta. Đông Cương quốc trước nay luôn lấy phúc lợi của bách tính làm trọng. Tất cả những điều này đều là điều ta nên làm. Mong mọi người sau này chú ý sức khỏe, sống tốt. Cũng mong mọi người có thể sử dụng tốt số hạt giống đó, liên tiếp được mùa, mỗi người đều có thể ăn no. Cảm ơn hoàng hậu nương nương. Giả tạo, cô ta chẳng phải là kẻ bị hoàng thượng đuổi đến vùng dịch bệnh chờ ngỏm hay sao? Còn thật sự tưởng mình là cái thá gì? Người lại là cái thá gì? Hạ quan tham kiến hoàng thượng. Chậm đến muộn rồi, nàng chịu khổ rồi. Sao chàng lại quay về? Đã thắng trận rồi sao? Vân Tịch, nương nương. Hoàng thượng, đây là bức thư nương nương định gửi cho người, là về chuyện Bạch Lăng huyện, còn cả tên quan đó nữa. Mở ra, hoàng thượng xin xem qua. Một tên cống sĩ hạ đẳng, chưa đến 1 năm đã thăng quan đến huyện lệnh. Người tưởng dựa vào quốc công phủ là có thể hồ đồ tác quái như vậy sao? Hoàng thượng, xin người nghe hạ quan giải thích. Nghe ta giải thích. Hậu cung của trẫm chưa từng có cung phi nào bị đưa đi nộp mạng, chỉ có một chính thất, đó chính là nàng, cháu gái ngoại của quốc công gia Mộ Vân Tịch. Người đâu? Bắt hắn lại. Tỉnh rồi, mau uống thuốc đi. Ta bị người đưa đến biên quan, trong doanh trại quân đội rồi. Đúng. Ngươi ở biên quan đánh trận cũng chẳng cạo râu sao? Râu ria rõ một thế kia rồi. Sao, trẫm làm chướng mắt ngươi? Không phải, đẹp trai thì vẫn là đẹp trai, chỉ là cảm thấy so với lúc ở hoàng cung thì càng nam tính hơn, càng ra dáng đàn ông hơn. Lần sau chưa có sự cho phép của trẫm, không được tự ý đi mạo hiểm nữa. May mà chỉ là quá mệt mỏi, ngủ mê mấy ngày. Nếu ngươi nhiễm phải ôn dịch, liền lâm bệnh nặng, bảo trẫm làm sao bây giờ? Làm sao là làm sao? Ngươi ở biên quan liều mạng, còn không cho phép ta cùng ngươi phu thê đồng lòng, giúp ngươi yêu thương bách tính sao? Ngươi nói vậy, quả thật đúng là hoàng hậu rồi. Ai thèm làm hoàng hậu? Ta làm vậy là vì tiền thưởng của thái hậu. Việc quan huyện Bạch Lăng, trẫm đã biết, sẽ xử lý nghiêm minh, rồi sẽ phái cho Bạch Lăng một vị viên quan đáng tin cậy. Ngươi cứ yên tâm. Nào.
Tam Hoàng thúc, đánh một trận đi. Hoàng thượng có gì cứ nói thẳng. Cần gì phải ức hiếp ta kẻ vừa uống thuốc giải, vẫn chưa hoàn toàn bình phục này. Trẫm thấy ngươi giờ đã hồi phục rất tốt rồi, cũng không chịu nổi hũ giấm chua loét nặng trịch của Hoàng thượng đập xuống đâu. Sao ngươi lại ở Bạch Lăng? Thần cố ý đi ngang qua đây, chính là muốn giải thích. Thần đã uống thuốc giải của nương nương, muốn về đất phong tĩnh dưỡng. Đi ngang qua vùng dịch bệnh, thấy nương nương bị quan lại vô lương ức hiếp, ra tay giúp đỡ mà thôi. Còn việc tại sao ta gọi nàng là nương nương, là bởi vì nàng ấy là Mộ Vân Tịch mà ngươi yêu, chứ không phải Tịch nhi của ta. Ý ngươi là sao? Theo thần được biết, năm đó nương nương trước khi thành hôn bị đụng đầu, thân thể trở nên rất yếu ớt, sao chịu nổi những ngày tháng ở lãnh cung. Trước Ngọc từng vì nương nương bệnh nặng mà cầu cứu thái giám trong cung, nhưng chẳng ai giúp đỡ. Chỉ là sau đó, thân thể nương nương đột nhiên hồi phục như cũ. Tính tình nàng ấy thay đổi rất nhiều, thậm chí có thể nói là thay đổi thành một người khác. Thần ban đầu không muốn tin, cho đến mấy ngày gần đây, thần và nương nương ở Bạch Lăng cứu chữa những bệnh nhân khác, mới không thể không thừa nhận nàng không phải là nữ nhi Mộ gia năm xưa. Sao ngươi lại chắc chắn như vậy? Nàng ấy không phải một nữ nhân thà đập đầu vào cột cũng muốn tự hôn. Sao có thể không màng đến an nguy của mình mà chạy đến vùng dịch bệnh cứu con dân của ngươi? Nàng ấy đã toàn tâm toàn ý yêu ngươi như vậy, đó không phải là cô nương của ta. Mộ thị đó, thừa tướng phủ gặp nạn, ấy là lấn quyền của phiêu kỵ tướng quân phủ. Thần sẽ giúp Hoàng thượng thu thập chứng cứ, cho Tiêu Trấn Uy một cái kết cục. Còn về Tịch nhi, là hạnh phúc cả đời của ta, cũng là niềm hối tiếc cả đời của ta. Sự ra đi của nàng có lẽ là thất vọng cùng cực với thế giới này. Kể cả việc lúc trước ta đã không đợi nàng, lựa chọn trốn tránh, rời khỏi kinh thành. Mong Hoàng thượng ân chuẩn. Cây cổ cầm hồi môn của Tịch nhi, xin Hoàng thượng trả lại cho thần. Được, trẫm chuẩn tấu. Nương nương, đến giờ dùng thiện rồi. Những thứ này đều là đồ ăn ngon nhất ở biên quan chúng tôi. Mọi người bình thường ở đây đều ăn những thứ này sao? Vâng, những thứ này đều là ngon nhất rồi. Bình thường chúng tôi đều không được ăn. Hoàng thượng cũng ăn giống mọi người sao? Vâng. Sau khi Hoàng thượng thân chinh, Ngô Ngân Thiên tướng sĩ chưa bao giờ tỏ ra bề trên, luôn cùng tướng sĩ đồng cam cộng khổ. Đây là vì nương nương đến, mới đặc biệt giữ lại một lều trại cho nương nương nghỉ ngơi. Các ngươi là thiếu lương thảo hay sao? Hoàng thượng đã thân chinh rồi, sao có thể thiếu lương thảo được? Là mấy tháng trước, biên quan hạn hán nghiêm trọng, đã lâu rồi không trồng được lương thực. Từ trong cung và các châu huyện vận chuyển lương thực đến cũng có hạn. Mọi người có thể ăn no là được rồi. Cảm ơn, bữa này ta ăn trước nhé. Hôm nào mời các người ăn ngon. Bá tánh Bạch Lăng huyện đều có lúa mì và cao lương để ăn, sao có thể để tướng sĩ biên quan chịu thiệt thòi? Hoàng thượng, đến giờ dùng thiện rồi. Đây lại là do nương nương làm. Hoàng thượng anh minh, quả thật là do hoàng hậu nương nương làm. Nàng làm rất nhiều thứ gọi là gì nhỉ? Lúa mì, bảo thuộc hạ đi xay thành bột. Không ngờ bánh bao làm ra lại mềm và ngon như vậy. Còn ngon hơn, nàng đã từng làm ở trong cung rồi. Xem ra nương nương đến biên quan là để ban phúc cho tướng sĩ rồi. Tiếng gì vậy? Địch quân không phải đã bị đánh lui 30 dặm rồi sao? Chẳng lẽ lại là đám không sợ ngỏm đến xâm phạm? Ta chỉ muốn nghiên cứu thuốc nổ thôi. Tuy thuốc nổ không thành công lắm, nhưng người đoán xem ta đã phát hiện ra gì ở dưới đất? Là quặng sắt. Cái này cứng hơn đồng thau mà các ngươi đang dùng nhiều lắm. Hơn nữa phía sau doanh trại có một mỏ sắt khổng lồ.
Mỏ sắt. Đây là đồ ăn thêm cho mọi người hôm nay. Nương nương thật tài giỏi. Gần đây ta sắp béo lên rồi. Ngon thì ngươi cứ ăn nhiều vào. Dạ. Đừng vội, ai cũng có phần. Tiêu Trấn Uy tự cao tự đại, lại không giữ nổi biên quan phía Nam. Trở về kinh thành, lại còn mưu đồ cùng người khác chuyện soán ngôi. Lợi dụng lúc hoàng thượng ngài thân chinh, đêm qua hắn định bức cung. Nhưng không ngờ, hoàng thượng ngài đã sớm đoán được mục đích của hắn, đã sắp xếp Thần Vương và Duệ Vương quay về, cùng bá quan trong triều hợp sức giữ thành. Thái hậu đích thân ban cho hắn tội tử. Mới 1 canh giờ trước, Tiêu Trấn Uy và mấy tên đồng đảng đã bị xử trảm thị chúng. Thái hậu có bị kinh hãi không? Không. Nhưng Thái hậu nương nương đặc biệt truyền khẩu dụ đến. Khẩu dụ gì? Thái hậu nghe chuyện nương nương ở Bạch Lang huyện, lại biết nương nương ở biên quan, vì tướng sĩ mà mở rộng kho lương, còn phát hiện ra mỏ sắt, tạo phúc cho Đông Cương quốc. Thúc giục hoàng thượng sau khi hồi cung lập tức tổ chức cho nương nương đã điền phong hậu. Trẫm cũng đang có ý này, nhưng Thái hậu lại sốt ruột trước rồi. Nương nương xem như là đã hoàn toàn chinh phục Thái hậu, chiếm được trái tim của người rồi. Thái hậu bà già cứng đầu đó, bây giờ lại banh vực ta thế này. Xem ra mấy chục đại bản đó không uổng công. Nàng chinh phục nào chỉ có trái tim Thái hậu. Trẫm thấy dạ dày của mấy chục vạn đại quân nơi biên quan này cũng sắp bị nàng chinh phục hết rồi. Trong mắt nàng rốt cuộc có trẫm không? Sở Lâm Tiêu, nếu ta thật sự muốn đi, chàng sẽ làm sao? Làm sao được? Nếu nàng nhất quyết muốn tự do, trẫm cũng không thể mãi giam cầm nàng. Ta đang hỏi chàng sẽ làm sao? Trẫm chắc sẽ lại thân chinh thêm vài năm, giữ vững từng tấc biên quan của Đông Cương quốc. Như vậy mới có thể đảm bảo dù nàng có chạy đến nơi nào cũng được bình an. Vậy nếu ta không đi nữa, cùng chàng bảo vệ non sông tươi đẹp của Đông Cương quốc này, chàng sẽ làm sao? Thật sao? Ta chỉ nói một lần này thôi đó. Nếu chàng không tin, sau này sẽ không còn cơ hội đâu. Vậy thì hãy khai chi tán diệp cho hoàng tộc, sinh hoàng tử công chúa ra cho vui.